Bạn có thể cho mình hỏi thủ tục nhập cảnh là đến nơi mới làm hay phải đăng ký trước? Có cần cà vẹt xe chính chủ không anh? Anh Huỳnh đem xe qua Cam dễ không? Thì đây là ba trong những cái câu hỏi liên quan đến chủ đề Huỳnh đã chia sẻ về Mondulkiri ở Campuchia ha cô chú anh chị. Thì thông qua cái clip này Huỳnh sẽ tổng hợp lại tất cả những cái kinh nghiệm mà Huỳnh có được bằng cái chuyến phượt xe máy từ Sài Gòn qua Campuchia. Huỳnh hy vọng là cô chú anh chị sẽ có những cái trải nghiệm thú vị cùng Huỳnh thông qua màn ảnh nhỏ của YouTube. Chào mừng cô chú anh chị đã quay trở lại với kênh YouTube Trần Công Huỳnh. Nhắc đến du lịch Campuchia, chắc hẳn mọi người thường liên tưởng đến hình ảnh chùa chiền, đền đài cổ xưa ở Phnom Penh, cao nguyên Bokor hay chùa tháp. Nhưng nếu cô chú anh chị bỏ qua Mondulkiri, một cao nguyên hoang sơ, trong lành, mát mẻ như Đà Lạt của Việt Nam, thì chắc chắn đó sẽ là điều vô cùng đáng tiếc. Nơi đây nằm giáp ranh với lại các tỉnh Bình Phước, Đắk Lắk và Đắk Nông của Việt Nam, nên đây là lý do chính để Huỳnh và team chọn phượt từ Sài Gòn đến đây bằng xe máy. Trước đây, nơi này khá kín tiếng nên vẫn còn rất hoang sơ, ít người ghé đến. Tuy nhiên, đã có vài nhóm du lịch người Việt đến và về chia sẻ lại nên Mondulkiri dần nổi tiếng hơn, và cũng từ đó cao nguyên xinh đẹp này dần dần được nhiều nhóm phượt thủ Việt Nam ghé thăm. Để có được một chuyến đi trọn vẹn, cô chú anh chị cần chuẩn bị chu đáo từ quần áo, vật dụng đến giấy tờ cá nhân. Thời tiết ở Mondulkiri ngày nắng, đêm lại lạnh và có sương, nên bên cạnh những trang phục hè thoải mái thì cô chú anh chị hãy chuẩn bị thêm những chiếc áo khoác để không bị lạnh khi về đêm nhé. Ngoài ra, mọi người nên lưu ý đường đi ở Mondulkiri vẫn còn nhiều đất đỏ, nên nếu có mang giày sáng màu thì hãy suy nghĩ thật kỹ. Những vật dụng cá nhân không thể thiếu nên Huỳnh không nhắc tới. Ngoài ra, cô chú anh chị đừng quên mang theo passport, hộ chiếu còn hạn trên 6 tháng, bằng lái, cà vẹt xe, máy ảnh, điện thoại, cục sạc hay là pin dự phòng nhé. Đặc biệt là cần đi xe máy chính chủ từ 150 phân khối trở xuống. Với xe máy trên 175 phân khối thì cần phải làm tờ khai và có đóng phí tại Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh. Còn nếu đi ô tô thì cần có giấy thông hành. Cô chú anh chị có thể tìm hiểu thêm thông tin cần thiết trên Internet nếu đi xe máy trên 175 phân khối và ô tô. Người dân ở Mondulkiri dùng cả đô la Mỹ và tiền riêng Campuchia. Theo trải nghiệm của cá nhân Huỳnh thì đô la Mỹ được dùng chủ yếu ở các cây xăng, nhà hàng hoặc các quán ăn lớn ven đường. Còn tiền riêng thì cô chú anh chị có thể dùng khắp nơi như là ở chợ và các tiệm tạp hóa nhỏ lẻ. Một lưu ý nhỏ là người dân địa phương sẽ không dùng tờ 2 đô vì theo quan điểm của họ thì đây là tờ tiền không may mắn. Trong khi ở Việt Nam mình thì tờ 2 đô thường được mọi người để trong bóp với mong muốn là sẽ mang lại nhiều may mắn. Điều này thật là thú vị đúng không cô chú anh chị? Khách sạn ở Mondulkiri khá nhiều nhưng đa phần là nhà nghỉ ven đường. Huỳnh và team đều là những người yêu thích trải nghiệm nên đã chọn lựa chỗ ở là những ngôi nhà gỗ được dựng nên giữa rừng nên vô cùng xinh đẹp. Nơi đây có hàng tá gốc đẹp nên cực kỳ thích hợp với các bạn trẻ yêu thích sống ảo. Nhóm Huỳnh đã đặt phòng tại Nature Lawn với giá tham khảo là 25 đô một đêm một giường cho 2 người. Cô chú anh chị có thể vào website naturelawn.cambodia.com để tìm thêm thông tin. Với một người khá kén ăn như Huỳnh thì đồ ăn ở Mondulkiri cũng không khó ăn lắm. Cô chú anh chị có thể tham khảo clip chuyến đi ẩm thực tại Mondulkiri, hương vị độc đáo từ vùng đất Campuchia để biết thêm các quán ăn mà Huỳnh đã từng ăn qua, vì hương vị cũng có nét tương đồng với đồ ăn Việt. Team của Huỳnh đa số ở Sài Gòn nên đã hẹn nhau ở cổng chào Bình Dương để đi đến Bình Phước. Ở Bình Phước có 2 cửa khẩu để cô chú anh chị nhập cảnh vào Mondulkiri, đó là cửa khẩu Hoa Lư và cửa khẩu Hoàng Diệu. Cửa khẩu Hoa Lư sẽ gần hơn cửa khẩu Hoàng Diệu khoảng 100 km. Theo như thông tin của Huỳnh tìm hiểu thì chỉ có phương tiện giao thông của tỉnh Bình Phước mới được phép lưu thông qua cửa khẩu Hoàng Diệu. Còn tất cả các phương tiện của tỉnh, thành phố khác bắt buộc phải xuất cảnh tại cửa khẩu Hoa Lư. Và thực tế là Huỳnh và team vẫn lưu thông qua cửa khẩu Hoàng Diệu thuận lợi. Một lưu ý nhỏ là cửa khẩu sẽ đóng cửa lúc 17 giờ
Vì thế nếu cô chú anh chị đi hay về nên đi trước giờ này để tránh rắc rối. Đến cửa khẩu Hoàng Diệu, mọi người sẽ để xe ở bên ngoài để cho những anh bộ đội biên phòng kiểm tra xe và cà vẹt. Sau đó sẽ mang hành lý vào trong để kiểm tra. Đừng quên đi tiếp đến quầy làm thủ tục đóng dấu passport. Nhà mình nên để 50.000 vào passport ở cửa khẩu Việt và 100.000 ở cửa khẩu Campuchia. Dù đúng luật là mọi người chẳng mất gì cả, nhưng nếu muốn nhanh chóng và không có rắc rối, Huỳnh nghĩ cứ nên để vào. Nếu cô chú anh chị dùng SIM Mobile hoặc là Viettel thì có thể đăng ký gói cước chuyển vùng quốc tế với mức phí khá hợp lý. Còn không, ngay ở cửa khẩu Campuchia vẫn có những tiệm tạp hóa lớn bán SIM điện thoại, mọi người có thể mua SIM ở đó đã được kích hoạt sẵn. Thực tế thì hầu hết ở các quán ăn và chỗ ở đều có Wi-Fi, nên Huỳnh đã không mua SIM Campuchia và chỉ sử dụng Wi-Fi để online và điện thoại cho người thân ở nhà qua Zalo. Nếu cô chú anh chị là những người yêu thích xe dịch và yêu thích những cung đường đèo thì đến Mondulkiri mọi người sẽ thỏa cái đam mê đó. Những con đường uốn lượn, những đồi cỏ lau bao la, rập rìu trong gió hay những đồi thông xanh rì sẽ làm cho cô chú anh chị choáng ngợp không thôi. Gửi đến cô chú anh chị thông tin một số điểm check-in mà Huỳnh và team đã ghé qua. Thác Bâu Sa, một trong những thác nước lớn nhất Campuchia, cách thị trấn Sen Monorom khoảng 30 km. Mách nhỏ cho cô chú anh chị là gần đó có trạm xăng, mọi người nhớ dừng lại để tranh thủ đổ đầy bình nha, kẻo lỡ hành trình vì lúc team Huỳnh tới đây đã có một xe hết xăng nên rất là mất thời gian để quay ngược lại đổ xăng. Đền thờ thần Tarot, đây là một vị thần nông nghiệp rất được dân địa phương tôn kính. Ngôi đền này ngoài mang ý nghĩa tâm linh thì nó còn là một điểm ngắm hoàng hôn cực đẹp mà mọi người không nên bỏ lỡ. She Forest, biển rừng, đây là tên của một ngọn đồi có tầm view bao quanh toàn cảnh thị trấn Sen Monorom. Nơi đây cô chú anh chị có thể ngắm nhìn không gian mênh mông ngập tràn cây xanh trước mặt. Nơi đây ngập tràn mùi thơm của cây cỏ, mùi hương từ các loài hoa dại và cả tiếng chim hót vang cả ngọn đồi. Quả thật là một nơi thiên nhiên hoang dã hiếm thấy. Nếu cô chú anh chị phải chật vật chen lấn để có được bức hình ưng ý ở đồi cỏ hồng Đà Lạt thì ngần ngại gì mà không thẳng tiến đến Mondulkiri với những đồi cỏ hồng rộng lớn, trải dài và cô chú anh chị chẳng bao giờ thấy được điều này ở Đà Lạt. Một lưu ý nhỏ trên đường là có gắn rất nhiều biển báo động vật như là trâu, bò, hươu nai chạy qua đường. Vì vậy trong quá trình lưu thông mọi người cũng nên cẩn thận. Giao thông ở Mondulkiri rất kỳ lạ. Xe không biển số, người chẳng đội nón bảo hiểm, chẳng có đèn giao thông, cũng không có trạm thu phí và hai bên đường luôn kèm biển báo cấm bấm còi. Có lẽ vì vậy mà cô chú anh chị sẽ cảm nhận được sự yên bình và hiền lành của con người nơi đây. Thêm một điều đặc biệt ở Campuchia nói chung và ở Mondulkiri nói riêng, đó là bên nước bạn sẽ không có nạn trộm vặt, nên cô chú anh chị hãy yên tâm về đồ dùng cá nhân khi đến các nơi công cộng. Và lý do Huỳnh biết được đó là tội trộm vặt và tội cướp đều bị xử một khung như nhau, nên bên nước bạn sẽ không có tệ nạn trộm vặt. Mọi người nghĩ sao về điều này? Hãy để lại bình luận bên dưới clip nhé. Tổng thiệt hại cho hành trình hơn 700 km khám phá Mondulkiri 2 ngày 1 đêm của Huỳnh và team chỉ mất 1,5 triệu một người, bao gồm ăn, ngủ, nghỉ và vui chơi. Mọi chi phí khá lý tưởng cho hành trình khám phá du lịch nước bạn đúng không cả nhà? Vậy còn chần chờ gì nữa mà không lên kế hoạch lên đường ngay thôi nào? Huỳnh chân thành cảm ơn cô chú anh chị đã bỏ thời gian quý báu của mình ra xem gần hết clip. Nếu nhà mình thấy thích clip, hãy like và share clip để ủng hộ Huỳnh nha. Ngoài ra, nếu có điều gì chưa hài lòng về clip, rất mong cô chú anh chị hãy để lại góp ý ở bên dưới bình luận. Huỳnh sẽ đọc và cố gắng điều chỉnh cho phù hợp. Đây là clip cuối cùng trong hành trình lần này mà Huỳnh chia sẻ về Mondulkiri. Hy vọng cô chú anh chị sẽ yêu thích và ủng hộ nhiều hơn trong những clip tiếp theo về chủ đề ăn uống và du lịch. Đừng quên bấm đăng ký kênh bằng cách ấn vào hình đại diện của Huỳnh. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà trong clip tiếp theo về rừng Nam Cát Tiên.